Xin kính chào quý vị. Quý vị đang theo dõi bản tin nhận định thị trường thủy sản của Vasep, chủ đề về thị trường Mỹ. Thưa quý vị, nửa đầu năm 2025, xuất khẩu thủy sản của Việt Nam sang Hoa Kỳ đạt 905 triệu đô la, tăng 17,5% so với cùng kỳ năm 2024. Mức tăng trưởng tích cực này được thúc đẩy chủ yếu bởi xu hướng dồn đơn hàng trong tháng 5, là giai đoạn mà các doanh nghiệp hai nước gấp rút hoàn tất giao dịch trước thời điểm Hoa Kỳ bắt đầu áp dụng thuế đối ứng từ ngày 9 tháng 7 năm 2025. Tuy nhiên, sự tăng tốc ngắn hạn này cũng phản ánh rõ nét bức tranh thương mại đang ngày càng bất ổn, đầy rủi ro dưới tác động của chính sách thuế quan mới từ chính quyền Tổng thống Donald Trump. Xét theo từng tháng, xuất khẩu thủy sản của Việt Nam sang Hoa Kỳ ghi nhận sự tăng trưởng đáng kể trong tháng 3, tháng 4 và đặc biệt là tháng 5 năm 2025 với mức tăng trưởng 61% so với cùng kỳ. Đây là tháng có kim ngạch cao nhất trong 6 tháng đầu năm, đạt hơn 234 triệu đô la. Tuy nhiên, tháng 6, xuất khẩu lại giảm mạnh gần 18% so với cùng kỳ, chỉ còn 131 triệu đô la. Ba nhóm hàng chủ lực gồm tôm, cá tra và cá ngừ tiếp tục giữ vai trò dẫn dắt xuất khẩu thủy sản sang thị trường Mỹ với tổng giá trị 6 tháng đầu năm đạt hơn 700 triệu đô la, chiếm 77% tổng kim ngạch. Trong đó, xuất khẩu tôm đạt 341 triệu đô la, tăng gần 13% so với cùng kỳ. Đặc biệt trong tháng 5, xuất khẩu tôm sang Mỹ tăng mạnh tới 66%, nhưng sang tháng 6 lại giảm sâu 36%. Xuất khẩu cá tra ghi nhận mức tăng trưởng ổn định hơn, đạt 175 triệu đô la trong nửa đầu năm, tăng gần 10%. Sau khi giảm nhẹ trong tháng 3 và tháng 4, cá tra phục hồi mạnh trong tháng 5 và tiếp tục tăng trưởng trong tháng 6, cho thấy sự ổn định trong nhu cầu đối với mặt hàng này dù thị trường còn nhiều biến động. Đối với cá ngừ, kim ngạch 6 tháng đầu năm đạt gần 184 triệu đô la, tăng 6%. Tuy nhiên, cũng như tôm, mặt hàng này ghi nhận mức tăng mạnh trong tháng 5, tăng 37%, sau đó giảm mạnh hơn 40% trong tháng 6. Từng là thị trường dẫn đầu về nhập khẩu thủy sản Việt Nam trong nhiều năm, Hoa Kỳ hiện chiếm 17% thị phần xuất khẩu thủy sản của Việt Nam trong 6 tháng đầu năm 2025. Nhưng đáng chú ý, Hoa Kỳ đã mất vị trí số 1 vào tay Trung Quốc khi mà nước này nhập khẩu thủy sản Việt Nam với giá trị 1,1 tỷ đô la, tăng mạnh tới 45% so với cùng kỳ. Đây là hệ quả tất yếu của chính sách thuế quan thiếu ổn định. Kể từ tháng 4 năm 2025, chính quyền Trump liên tục sử dụng thuế đối ứng như một công cụ đàm phán trong thương mại, đưa ra hàng loạt tuyên bố và thay đổi về mức thuế, về thời điểm áp dụng cũng như là đối tượng chịu ảnh hưởng. Ban đầu, các mức thuế bổ sung được công bố với lộ trình áp dụng từ ngày 9 tháng 7 năm 2025. Tuy nhiên, ngay trước thời điểm đó, ông Trump bất ngờ thông báo lùi thời hạn áp dụng đến ngày 1 tháng 8. Đáng chú ý, không chỉ thời gian mà cả mức thuế cũng thay đổi liên tục, từ mức 10% cho hàng hóa toàn cầu đến các mức rất cao theo từng quốc gia, ví dụ Thái Lan 36% và Indonesia 32%. Những thay đổi chóng mặt này tạo ra một môi trường thương mại bất định chưa từng có, ảnh hưởng nghiêm trọng đến việc lập kế hoạch sản xuất, kinh doanh, ký kết hợp đồng và giao hàng của các doanh nghiệp cả ở Mỹ lẫn các nước xuất khẩu. Việc áp thuế, hoãn thuế, thay đổi thuế liên tục khiến các nhà nhập khẩu Mỹ rơi vào trạng thái ngồi trên đống lửa vì không thể xác định được chi phí nhập hàng. Trong khi đó, các nhà xuất khẩu Việt Nam cũng gặp khó trong việc điều chỉnh giá, thời điểm giao hàng và lên kế hoạch đơn hàng dài hạn. Với ngành hàng chịu ảnh hưởng lớn bởi mùa vụ và chi phí logistics như là thủy sản, thì tình trạng bất ổn thương mại sẽ càng làm tăng rủi ro tài chính và kéo theo những hệ lụy dây chuyền từ vùng nuôi, chế biến đến vận tải và thanh toán. Trước một trật tự thương mại mới, nhiều bất ngờ và khó dự đoán, các doanh nghiệp thủy sản Việt Nam cần chủ động tái cấu trúc chiến lược. Một số hướng đi được các doanh nghiệp quan tâm gồm đa dạng hóa thị trường, tránh phụ thuộc quá lớn vào thị trường Mỹ, mở rộng thị phần ở các thị trường có FTA, tối ưu hóa chuỗi cung ứng để giảm thiểu chi phí phát sinh và rủi ro logistics. Đặc biệt, khuyến nghị doanh nghiệp chú trọng minh bạch truy xuất nguồn gốc và xuất xứ nguyên liệu. Đây là yếu tố then chốt trong bối cảnh các chính sách thuế đối ứng ngày càng gắn chặt với tiêu chí về nguồn gốc hàng hóa. Cần đảm bảo toàn bộ chuỗi cung ứng, từ nguyên liệu, chế biến đến xuất khẩu, được giám sát chặt chẽ, có hồ sơ đầy đủ để chứng minh xuất xứ hợp pháp, không có yếu tố lẩn tránh thuế hoặc là chuyển tải bất hợp pháp. Cảm ơn quý vị đã quan tâm. Xin chào và hẹn gặp lại.